Đều nói sau khi kiến quốc động vật không được thành tinh, nhưng Kim Thiện Giao lại là ngoại lệ. Cô ấy là một cây ngân hạnh, người đời gọi là hóa thạch sống, thực vật bảo tồn cấp quốc gia. Từ thời Phục Hy đến nay đã 5.000 năm rồi. Hôm nay là ngày cô ấy phi thăng thành thần, vượt qua mấy đạo thiên lôi, cuối cùng cũng đứng trước Nam Thiên Môn. Một cây, một mèo, một chó. Ngơ ngác luôn, ý gì đây? Đóng cửa là có ý gì? Cô ấy bám vào khe cửa gào lên, mở cửa ra. Ta thấy ngươi rồi đấy nhé. Nửa ngày trời chẳng thấy ai ra mở cửa. Không đúng nha, Thái thượng lão quân bảo là thần tiên phi thăng, có thể đàng hoàng đi qua Nam Thiên Môn mà. Sao đến lượt ta lại đóng cửa rồi? Chẳng lẽ mới thằng trước đã bị ghẻ lạnh sao? Thế thì không được, mới chân ướt chân rào đến đã bị bắt nạt, sau này tính sao đây? Kim Thiện Giao sầm mặt, gân cổ lên hét, mở cửa ra. Mở cửa, đừng trốn bên trong không lên tiếng. Ta biết người đang ở đó đấy. Mở cửa, mở cửa. Đang lúc hét hăng say, Nam Thiên Môn cuối cùng cũng mở. Một câu bình tĩnh nghẹn nửa chừng ở cổ họng, bộ dạng như vừa thấy quỷ. Kim Thiện Giao, Thiện Giao. Thiện Giao à, dù ngươi lịch kiết thành công, nhưng vẫn chưa thể thụ phong thần vi. Thái thượng lão quân, ý lão là sao? Tu vi ta đã đủ, lôi kiết đã qua, dựa vào cái gì không cho ta thần vi, và lại gia sản ta mang theo hết rồi. Lẽ nào muốn ta ở tại đầu xuất cung của lão? Một mèo một chó lập tức lườn Thái thượng lão quân. Giải thích xem nào, Trần Duyên chưa dứt. Con nợ một đạo nhân của lão đâu, lão kiếm chuyện đấy à? Ta là cây ngân hạnh tu hành quanh năm, chỉ biết kết bạch của, đào đâu ra nhân của. Đang lúc nghi hoặc, trong đầu hiện ra một viễn cảnh. Mấy ngàn năm trước Kim Thiện Giao độ kiếp bị thương, được một người dừng cứu giúp, người đó tưới nước bón đất cho cô, ngày ngày chăm sóc tỉ mỉ. Ngay cả cái tên Kim Thiện Giao cũng là người đó đặt. Kim Thiện Giao cảm kích ơn cứu mạng, hứa rằng sau khi thức tỉnh sẽ báo đáp ơn này. Năm tháng trôi qua, đi khắp núi sông, ta lại quên mất chuyện này. Người nữ đó đầu thai vào nhà họ Ôn. Giờ ngươi đi hỏi xem nàng ta muốn gì. Mau báo ơn đi, đi nhanh đi. Về nhanh, ta ở đây đợi ngươi. Người ấy họ Ôn, tên Ôn Tĩnh Thư, phúc dày đấy. Gả cho nhà họ Mạnh, là con dâu thứ 3, sinh được 2 đứa con. Bé gái tên Mạnh Vân Giao, năm nay 6 tuổi, bé trai là Mạnh An Tử, năm nay 4 tuổi, đừng tìm nhầm người. Biết rồi, Thánh Triều, Tiểu Hà Thôn. Kim Thiện Giao đứng trước mộ mới, đau hết cả đầu luôn. Ta đến muộn rồi, người đó đã mất rồi, trước khi mất còn gửi gắm con cái cho ta nuôi để báo ơn. Vốn chỉ là chuyện một câu nói, giờ thành án chung thân rồi. Kim Thiện Giao ngẩng mặt 45 độ nhìn trời, lòng như cho nguội. Ân tình tự động chuyển giao rồi. Ta phải nuôi 2 đứa nhóc này lớn khôn, nhưng ta chỉ là một cây ngân hạnh già trên núi. Nói còn chưa rành, biết nuôi còn ít thế nào đây. Đọc sách nhiều vào, trong sách cái gì cũng có, sách sẽ dạy người hết. Khuôn mặt nhỏ của Mạnh Vân Giao đầm đìa nước mắt, ngẩng đầu nhìn Kim Thiện Giao. Tiểu gì, có phải tụi con không còn mẹ nữa không? Mẹ mất rồi. Thôi xong lại khóc rồi. Giờ lành cũng sắp hết, về nhà thôi. Cổng nhà họ Mạnh mở toang hoác, tiếng lục lọi dương hò xen lẫn tiếng nói từ trong nhà truyền ra. Nhà nó ơi, ông nhẹ tay thôi, cái áo này vải cũng được đấy. Tháo ra may lại cho con mình, còn cái đấy giày thì sao? Biết rồi, bà xem cái áo này bà mặc được không? Được chứ, mặc được mà, cái áo này tôi nhầm lâu rồi. Lúc này bác cả Mạnh Hồng Đức ôm một đống quần áo cũ từ trong nhà đi ra, chạm mặt Kim Thiện Giao. Lão ta ngẩn người một lúc, sau đó lộ rõ vẻ chán ghét không thèm che giấu. Ôi giời, tôi cứ tưởng là ai, hóa ra là người thân nghèo hèn của nhà thím ba. Tôi nói này, chị cô mất rồi, sao còn mặt dày ở ly nhà họ Mạnh không đi thế? Em gái à, nắm mất mùa đói kém nhà nào cũng khó khăn. Trước đây chị cô thu nhận cô tôi không nói gì, giờ nhà chú ba chỉ còn 2 đứa nhỏ, tụi tôi định đưa về nuôi, còn cô. Nghe chị dâu khuyên một câu này, chỗ nào mát mẻ thì biến đến đó đi, đừng có lờ đờ ở nhà họ Mạnh chúng tôi nữa. Điêu Tứ Nương nói xong liếc nhìn 2 nhóc Vân Giao và An Tử. Ngoan, về nhà với đại bá mẫu, sau này đại bá mẫu nuôi các con. Tụi con muốn theo tiểu gì? Tụi con không đi với bà đâu, bà là người xấu. Thằng nhóc này được đấy, con biết bảo vệ ta cơ đấy. Nhưng trong chớp mắt, cậu bé đã phá vỡ nhận thức của cô về trẻ con loài người. Chỉ thấy Mạnh An Tử đạp chân một cái, ngã dầm xuống đất, lăn lộn la hét. Vừa lăn vừa gào, đầu bị tiễn đi. Cái đám ác ôm các người, lúc cha tôi mất các người đã đến cướp đồ, còn đấm đá mẹ tôi một trận. Giờ mẹ tôi vừa mới ra đi, các người lại đến cướp đồ nữa. Các người định ép một đứa trẻ như tôi phải bay màu à? Ôi trời đất ơi là trời, thế này thì tôi sống sao nổi đây. Cho tôi hiệu luôn đi cho rồi, dù sao cái nhà này cũng không ai ở tôi. Lý Ba Tử thấy đứa nhỏ 4 tuổi học mươi mấy chiêu ăn vạ chửi rủa của mình, vừa bực vừa buồn cười, mặt đỏ bừng vì xấu hổ. Nó nói toàn lời của tôi mà.
Tôi bảo sao nghe quen thế. Hóa ra là học theo bà đấy. Lý bà tử, bình thường bà bớt gây chuyện đi. Xem dạy đứa trẻ thành cái dạng gì rồi kìa. Đồ ăn cháo đá bát, dọn xong nhà sẽ dạy dỗ mày sau. Bỏ đồ xuống. Cô em, phải biết rõ vị trí của mình chứ. Chị cô gả vào nhà họ Mạnh thì chính là người nhà họ Mạnh. Đừng nói là nó đã mất. Cho dù nó còn sống cũng phải nhìn mặt chúng tôi mà sống. Một đứa từ ngoài đến xin ăn như cô mà cũng coi mình là nhân vật à? Bảo ta bỏ đồ xuống. Ta lấy đồ nhà mình đến lượt ngươi chỉ tay 5 món à? Con dám sủa thêm câu nào nữa, tin ta vả dụng răng ngươi không? Một bàn tay trắng trẻo thon dài và một phát cực nhanh và hiểm vào mặt Điêu Tứ Nương. Ngươi là cái thá gì mà dám dạy dỗ ta, cái đồ tiện nhân ăn nhờ ở đậu. Ta xé xác ngươi. Lời còn chưa dứt, Kim Thiện Giao trở tay tặng thêm một cái tát, trực tiếp đánh bay Điêu Tứ Nương xuống đất. Mẹ nó, dám dạy dỗ người ở nhà họ Mạnh ta, chán sống rồi hả? Chẳng thèm nói nhiều, một đấm lao về phía Kim Thiện Giao. Mạnh An từ như một cuộc pháo nhỏ lao lên, muốn cắn cho đối phương một miếng. Ai ngờ hoa mắt một cái, đại bá đã bị Tiểu Di đá một cước, bay xa mấy mét, răng tôi mài sắc hết rồi. Tiểu Di, người làm con cắn vào không khí rồi nè, quá đáng lắm rồi. Đây vốn là nhà của họ Mạnh chúng ta, ngươi chiếm làng của riêng không chịu nhả ra. Cứ đợi đấy, ta sẽ không bỏ qua đâu. Lão ta kéo Điêu Tứ Nương dậy, lách thách rời khỏi sân. Cô gái à, tôi biết cô là người tốt, nhưng cô vẫn còn trẻ. Một mình dẫn theo hai đứa nhỏ, tiếng xấu đồn xa. Đúng đấy, cô cũng phải tính cho mình nữa chứ. Chị cô mất rồi, nhà cửa ruộng vườn này nên thuộc về họ Mạnh. Trong tộc, một người ngoài như cô chiếm giữ là thế nào? Còn hai đứa trẻ này, cô dốc sức nuôi chúng lớn. Mai sau chúng nhận tổ quy tông, cô trắng tay, có đáng không? Đúng là người họ Mạnh, Tiểu Di à, cô đừng có ngốc. Cha mẹ bọn trẻ đã qua đời, lý ra phải do tộc nhân nuôi dưỡng. Cô với tụi nó dù sao cũng khác máu đào. Mọi người nhao nhao khuyên bảo. Tiểu Di, con chỉ còn một người thân là người thôi. Trước khi mất mẹ dặn tụi con theo người. Tiểu Di, người đi đi. Đại bá nhị bá tuy không tốt với tụi con, nhưng dân làng không thấy mất mạng mà không cứu đâu. Con với tỷ tỷ ăn cơm thiên hạ cũng lớn được. Mọi người nghe nó bảo ăn cơm thiên hạ, sợ đến mức im bặt. Mấy người vừa xúi Kim Thiện Giao bỏ mặc bọn trẻ, từng người một lặn mất tăm. Đừng khóc, Tiểu Di sẽ không đi đâu. Tiểu Di, lời họ nói người đừng tin. Tụi con lớn rồi cũng sẽ không rời xa người. Đúng, chúng ta sẽ mãi mãi bên nhau. Cục, Mạnh Vân Giao và Mạnh An từ cùng lúc ôm bụng. Từ sáng đến giờ tụi nhỏ chưa có gì vào bụng. Nhịn đói không dám nói với Tiểu Di, sợ Tiểu Di thấy tụi nó ăn nhiều quá sẽ không tốt, nuôi tốn cơm quá nhỉ. Để ta đi nấu cơm cho các con. Chết tiệt, ta lại quên bánh mất chuyện này. Cây thì không cần ăn cơm, chỉ cần đứng trong sân là có thể hấp thụ tinh hoa nhật nguyệt. Nhưng đám trẻ loài người thì không được, tụi nó phải ăn mới sống được. Kim Thiện Giao bước nhanh vào bếp, nhìn quanh một lượt, chẳng có cái gì cả. Thùng gạo trống không, giỏ rau trống rỗng, chỉ có thùng nước là đây. Trên bếp, trong bát có 2 quả trứng vịt, là đại hoàng vừa moi được trứng vịt trời ở bờ sông. Luộc trứng, ta từng thấy ân nhân làm rồi. Nói là làm, nhưng khi cầm ống thổi lửa lại thấy khó khăn. Ta là cây, bẩm sinh sợ lửa, nhất là đồng loại bị phanh thây xẻ thịt, để trước cửa lò làm củi đốt. Thật là đau lòng quá đi. Đang lúc cô lưỡng lự, một bóng nhỏ bước vào. Tiểu Di, có phải người không biết nhóm lửa không? Kim Thiện Giao cầm ống thổi lửa nhìn cậu bé. Tiểu Di thật kỳ lạ, bình thường chẳng làm việc gì, ngoài uống nước thì rất ít khi ăn cơm, phần lớn thời gian là đi chân đất đứng trong vườn tắm nắng. Người trong làng đều nói đầu óc Tiểu Di có vấn đề. Hay là chúng ta ăn trứng sống đi, ta thấy rắn cũng ăn như vậy mà, không bay màu được đâu. Mạnh Vân Giao dùng mình một cái. Đáng sợ quá, Tiểu Di lấy tụi mình ra so với rắn kia. Tiểu Di ngồi bên cạnh đợi đi, để con luộc trứng cho người ăn. Cậu bé thành thạo nhóm lửa, ôm củi nhét vào trong lò. Nhìn đồng loại bị lửa thiêu cháy, Kim Thiện Giao ngũ quan xoắn lại một chỗ. Thảm quá, sau khi ra đi ngay cả toàn thây cũng không có. May mà ta đã tu luyện thành thần, nếu không cũng thành số kiếp làm củi đốt rồi. Tiểu Di, nước sôi là ăn được rồi. Tiểu Di nếu đói thì uống chút nước trước đi. Mỗi lần con đói con đều uống nước, uống xong là hết đói ngay. Hai đứa nhỏ an ủi cô vô cùng nghiêm túc, cứ như cô mới là một đứa trẻ vậy. Chẳng mấy chốc trứng đã luộc xong. Hai đứa nhỏ cầm trứng nhưng không nỡ ăn. Sao không ăn đi? Tiểu Di, mẹ ở dưới đất liệu có bị đói bụng không? Người mất rồi thì không đói đâu. Thôi xong, lại lỡ lời rồi. Nghe nói sau khi Mạnh nương tử mất, nhà cửa bị em gái cô ta chiếm mất rồi, ngay cả con cái cũng không giao cho nhà họ Mạnh.
Chuyện này có thật không vậy? Hôm qua tôi tận mắt thấy nhà cả họ Mạnh đến dọn nhà. Bị cái người tên gì nhỉ? Kim Thiện Giao, đúng rồi, chính là Kim Thiện Giao đá văng ra ngoài đấy. Sao tôi nhớ Mạnh nương tử hình như họ Ôn nhỉ? Chắc chắn bà nhớ nhầm rồi, em gái cô ta họ Kim, thì cô ta sao họ Ôn được? Mọi người bàn tán xôn xao. Không ai chú ý đến Điêu tứ nương bên lề đường. Điêu tứ nương vội vàng chạy về nhà. Vừa vào sân đã la toáng lên. Mạnh Hồng Đức bị đá gãy 2 cái xương sườn. Đau đến mức không xuống giường được, nằm trên khang dưỡng thương. Nhà nó ơi, ông còn nhớ vợ chú ba họ gì không? Bình thường toàn gọi thím ba, thím ba. Nhất thời thật sự không nhớ ra họ gì. Hồ nghi nửa ngày, vợ chú ba họ Kim. Cái gì mà họ Kim, tôi vừa nghe dân làng nói là họ Ôn. Một người mất rồi bà quan tâm họ gì làm gì? Điêu tứ nương tức giận và một phát vào tay lão, khiến lão đau đến nhăn mặt. Cái mụ béo này, bà đánh tôi làm gì? Cái đồ đầu gỗ này. Thím ba họ Ôn, em gái cô ta lại họ Kim, ông nghĩ xem họ có phải người một nhà không? Hơn nữa tôi mang mắng nhờ thím ba là người chạy nạn đến. Người nhà bay màu hết rồi. Mẹ nó, hóa ra là đồ giả mạo. Tôi bảo sao tính nết hai chị em lại khác nhau thế? Hay cho Kim Thiện Giao ngươi? Thiên đường có lối ngươi không đi, địa ngục không cửa ngươi lại đâm đầu vào. Ta không trị được ngươi, thì có người trị được, ngươi không phải không muốn đi sao? Thế thì đừng đi nữa. Đi gọi chú hai qua đây. Ông cứ nằm đó đi, tôi đi gọi người ngay đây. Đồ giả mạo dám vào mặt ta, không xử lý người không được. Sáng sớm hôm sau, Mạnh Vân Giao và Mạnh An Từ dậy rất sớm, đeo cái giỏ nhỏ định ra ngoài. An Từ à, mẹ không còn nữa. Tiểu gì lại chẳng biết làm gì. Sau này cái nhà này trông chờ vào hai chị em mình rồi. Chị yên tâm đi, hôm nay em nhất định sẽ hái thật nhiều rau dại. Hai đứa nhỏ khích lệ nhau bước ra ngoài. Đại hoàng quay về, không được đi theo. Dân làng đói khát nhiều nhà lắm. Đã xử lý chó mèo để ăn thịt rồi. Chó mèo của tiểu gì tuyệt đối không được để người ngoài xử lý. Mau về đi, cẩn thận kẻo thành thịt chó đấy. Chị, mình đi hái rau dại trước đi, kẻo tiểu gì thức dậy lại đói bụng. Hai đứa định đi đâu đấy? Lại đây nào, tiểu gì. Tụi con định đi hái rau dại. Tiểu gì đưa các con lên núi tìm đồ ăn. Tiểu gì không được lên núi đâu. Không được lên núi đâu mà. Trên núi có hổ, gấu đen với sói rừng nữa. Tiểu gì không được lên núi. Lên núi sẽ bay màu đấy ạ. Thế các con ở nhà đợi ta. Ta đi một mình vậy. Không được đâu. Vậy chúng ta cùng đi. Chân núi có rất nhiều người hái rau và đào hang chuột. Dân làng thấy Kim Thiện Giao dắt bọn trẻ vào rừng. Từng người một trợn tròn mắt. Trời đất ơi, tiểu gì nhà họ Mạnh lại dẫn hai đứa nhỏ lên núi kia. Có phải cô ta nuôi không nổi nên muốn vứt bọn trẻ trong rừng tự sinh tự diệt không? Chắc không đâu, tôi thấy cô ấy ngơ ngơ ít nói. Không giống người xấu mà. Một cô gái dắt hai đứa trẻ thì sống sao được. Chắc chắn là ném Vân Giao vào rừng sâu để giữ lại gia sản. Như vậy vừa chiếm được tài sản họ Mạnh, vừa bớt được gánh nặng nuôi trẻ. Tiểu gì, người sẽ không vứt con trên núi cho sói ăn chứ? Tất nhiên là không rồi, đừng nghe họ nói bậy nói bạ. Mạnh Vân Giao nghe vậy thầm thở phào nhẹ nhõm. Kim Thiện Giao một hơi leo lên sườn núi, nheo mắt nhìn về phía ánh mặt trời. Cô vốn sinh ra từ rừng nguyên sinh nên có sự thân thuộc tự nhiên với rừng núi. Đang lúc tận hưởng ánh nắng, bỗng nghe Mạnh Vân Giao gọi, tiểu gì ơi, chó mèo của người chạy mất rồi. Không sao, để chúng đi chơi đi, biết đâu còn mang được gì về. Nói đoạn, tay đưa ra sau giật hai sợi tóc. Lúc đưa tay ra lại, trong lòng bàn tay có thêm 2 lá ngân hạnh. Nếm thử xem, ngọt lắm đấy. Mạnh Vân Giao đâu có tâm trạng ăn lá cây, lo lắng bảo, tiểu gì, trên núi có hổ đấy ạ, tụi nó sẽ bay màu mất. Kim Thiện Giao ngồi giữa hai đứa nhỏ, nhét lá ngân hạnh vào miệng chúng. Đừng sợ, chó mèo này của ta không phải dạng vừa đâu. Động vật trong rừng đều sợ chúng hết. Hổ cũng sợ sao à? Sợ chứ. Nếu gặp hổ mà không xử lý được thì thà hẹo đi cho xong. Thế giới quan nhỏ bé của Mạnh Vân Giao bị đánh vỡ tan tành. Đầu óc tiểu gì của nhiên không bình thường. Lúc này lá ngân hạnh tan dần trong miệng, hương vị ngọt ngào lan tỏa khắp cơ thể. Cái bụng vừa rồi còn đói giờ đã không còn cảm giác gì. Giờ tụi nhỏ cảm thấy toàn thân tràn đầy sức lực. Tiểu gì, lá cây này ngọt thật đấy. Người hái ở đâu thế à? Kim Thiện Giao không trả lời mà lấy từ trong ngực ra 2 sợi dây chuyền. Mặt dây chuyền là một nửa lá ngân hạnh. Cô đeo dây chuyền vào cổ hai đứa nhỏ. Đây là bùa hộ mệnh ta tặng các con. Nhớ kỹ, bất kể lúc nào cũng không được tháo ra. Ngay cả khi tắm cũng phải đeo đấy. Và ngóng đẹp quá đi, con không nỡ tháo ra đâu. Tiểu gì tặng con mà.
Con sẽ đeo cả đời luôn. Không cho ai hết đâu. Kim Thiện Giao toàn thân đều là bảo vật. Mỗi lá ngân hạnh đều chứa linh lực. Người ăn vào có thể cường thân kiện thể. Còn sợi dây chuyền là do cành của Kim Thiện Giao hóa thành. Có thể xua đuổi điềm gở. Vạn vật trong núi không dám làm hại chúng. Ngay cả tiểu quỷ yêu tinh cũng sẽ tránh xa. Dù sao chẳng ai muốn đắc tội với đại yêu đã phi thăng thành thần. Hình như ta thấy nấm rồi. Đâu à? Mạnh An Từ nhìn theo hướng tay cô chỉ. Quả nhiên thấy một đám nấm hương rừng dưới lớp lá. Nấm, đúng là nấm rồi kìa. Hai đứa nhỏ bắt đầu ra tay hái. Vứt đi thôi tiểu gì. Tụi con không thể không vứt loại nấm tốt thế này được không? Dưới chân núi không có đâu mà. Nấm này có độc đấy. Con không sợ sao? Có độc à? Đây rõ ràng là nấm hương rừng mà. Sao lại có độc được nhỉ? Cái này là nấm hương rừng. Cái này là nấm đăng xuất có kịch độc. Ăn vào sẽ bay màu đấy. Hai nhóc thì nhìn hai loại nấm hồi lâu. Tiểu gì, cái này nhìn kiểu gì cũng là một loại mà. Nấm hương mọc cạnh cây sống. Nấm đăng xuất mọc cạnh cây chết. Nấm hương bên ngoài như váy nhuộm bẩn. Bề mặt sần sùi. Người thấy có mùi thơm của nấm. Cái này hình dáng giống nấm tán. Phần dưới giống thung lũng tán. Khuếch tán từ trong ra ngoài. Không được ngửi mùi nấm. Đó là sự khác biệt của hai loại nấm. Tiểu gì, sao người biết nhiều thế à? Đó là vì tiểu gì biết nhiều lắm, đi thôi. Đưa các con đi nhận biết thêm nhiều loại nấm khác. Hai nhóc thì reo hò nhảy múa. Chúng hiện đang ở lứa tuổi tò mò với mọi thứ trên đời, nhất là ở trong rừng, đầy dẫy sự mới mẻ. Mỗi khi gặp một loại nấm, chúng đều hỏi Kim Thiện Giao cái này ăn được không? Có độc không ạ? Kim Thiện Giao kiên nhẫn giải thích suốt quãng đường. Cô phát hiện ra lũ nhóc loài người rất thông minh, chỉ một lần là nhớ luôn. Thời gian đã đến giữa trưa. Ba người ngồi bên bờ sông nhặt nấm. Chú chó Đại Hoàng ngậm một con gà rừng chạy về. Tiểu gì ơi, Đại Hoàng bắt được gà rừng kìa. Nó giỏi quá đi thôi. Tiểu gì, tối nay mình ăn gà hầm nấm đi ạ. Kim Thiện Giao có chút khó xử. Cô không biết nấu ăn, nhưng nhìn ánh mắt mong chờ của bọn trẻ, lại không nỡ từ chối. Được thôi, tối nay chúng ta ăn gà hầm nấm. Tiểu gì thật tốt quá. Tiểu gì là nhất luôn. Mấy người nô đùa một lúc, mang theo sản vật rừng vui vẻ về nhà. Sắp đến chân núi, Kim Thiện Giao nhạy bén nhận ra bầu không khí không ổn. Loằng thoáng thấy Lý Chính đang bị nhà cả nhà hai họ Mạnh vây quanh ở giữa. Xung quanh đầy dân làng đang xem náo nhiệt. Kim Thiện Giao, ai cho phép cô dẫn con cháu họ Mạnh lên núi? Núi Bạch Đầu đó là nơi nào hả? Là hang sói, là động gấu đấy. Thợ săn già vào đó còn phải cân nhắc chán. Cô dám dẫn hai đứa nhỏ vào đó? Cô có tâm vi gì đây hả? Chú ba và thím ba tôi không còn nữa, chỉ để lại chút huyết nhục này thôi mà. Sao các người nỡ lòng hại họ bay màu thế hả? Trả mấy đứa nhỏ lại cho ta. Người nhà họ Mạnh không cần cô nuôi. Tôi cứ ngỡ cô là người có lòng tốt, có thể cho mấy đứa trẻ một miếng cơm ăn. Không ngờ cô lại dẫn chúng nó đi hẹo. Sao tâm địa cô lại độc ác đến vậy? Sang bên nhà nhị phòng đi. Hồng Nghị bước tới. Hôm nay cô dám dẫn chúng vào núi sâu, mai này có phải cô định đẩy chúng xuống vực luôn không? Dòng nước đỏ của nhà họ Mạnh chúng ta không thể để mất trắng trong tay một người ngoài. Trả mấy đứa trẻ lại đây. Nói xong chưa? Xong rồi thì biến. Cô thái độ kiểu gì thế? Đừng tưởng nắm trong tay hai đứa trẻ thì chúng tôi không dám động vào cô. Lý Chính, ông xem xét đi. Cô ta là người làng khác, cứ chạy sang làng mình tranh giành trẻ con rồi chiếm đất. Sau này mấy bà vợ trong làng cứ học theo cô ta, để người nhà mẹ đẻ sang cướp tài sản nhà chồng. Thế thì loạn hết à? Dân làng xem náo nhiệt nghe cũng thấy có lý, lập tức cảm thấy có mối nguy vi. Đúng vậy, Lý Chính, không được để Kim Thiện Giao chiếm đoạt nhà cửa họ Mạnh. Đuổi cô ta đi. Đúng, đuổi cổ đi. Được rồi, đừng cãi nhau nữa. Kim Thiện Giao, sao cô lại dẫn trẻ con lên núi săn bắt? Săn thú? Cô là hạng tiểu thư chân yếu tay mềm mà cũng bày đặt đi săn à? Mắt ông mù à? Mạnh Hồng Nghị bấy giờ mới thấy con ngồi treo trên người con chó. Được rồi, giải tán hết đi. Kim Thiện Giao, sau này lên núi đừng mang theo trẻ con nữa. Lý Chính, thế là xong chuyện à? Chứ anh còn muốn thế nào nữa? Đón bọn nhỏ về cho chúng ăn rau dại với anh chắc. Một câu nói khiến Mạnh Hồng Đức á khẩu không trả lời được. Gã quay sang lườm Kim Thiện Giao một cái sắc lẹm. Cô cứ đợi đấy cho tôi. Lý Chính không xử được cô, sẽ có người trị được cô thôi. Chú hai về. Kim Thiện Giao chưa bao giờ bị ai đe dọa. Ánh mắt cô lạnh lùng, linh lực lập tức đánh thẳng vào lưng mấy người nhà họ Mạnh. Mạnh Hồng Đức kêu ái một tiếng, ngã nhào một cú vô ích. Tiếp đó là Điêu Từ Nương và Mạnh Hồng Nghị. Cả nhà lăn lộn ngã thành một đống. Dì nhỏ nhà họ Mạnh, trong gùi cô đựng cái gì thế? Mở ra cho mọi người xem với. Cái gì cũng đòi xem à? Sao bà không bê luôn cái hòm tiền nhà bà ra đây, cho cả làng xem luôn đi.
Này, cô nói cái kiểu gì thế? Dù sao cũng là người cùng làng. Cho xem một tí thì đã sao nào? Dì nhỏ nhà họ Mạnh ơi, mấy con này là cô săn trên núi hết đấy à? Không gặp phải hổ hay gấu đen chứ? Con này béo mầm luôn. Dì nhỏ nhà họ Mạnh này, cô bán cho tôi đi. Núi ở ngay đằng kia kìa, muốn ăn thì tự lên đó mà săn. Đồ của tôi đắt rẻ gì cũng không bán. Về đến nhà, Kim Thiện Giao nhìn chằm chằm con gà rừng dưới đất rồi suy ngẫm. Bước đầu tiên nên làm gì nhỉ? Nên vặt lông hay là lột da đây? Trong lúc cô đang phân vân, thì ngoài cửa vang lên tiếng cười. Em gái ơi, nhị tẩu sang thăm em nè. Nhà nhị phòng họ Mạnh, vợ Mạnh Hồng Nghị. Vương Quế Hoa xách giỏ bước vào. Sao tẩu lại tới đây? Đến một tiếng nhị bà mẫu cũng chẳng thèm gọi à? Uổng công ta lúc nào cũng nghĩ cho mấy đứa. Vương Quế Hoa sấn sổ bước vào nhà bếp, mắt liếc ngang liếc dọc khắp nơi. Hôm nay ta về nhà ngoại, không biết lão nhà ta đã làm những gì. Chỉ nghe nói mấy mẹ con em vì miếng ăn mà liều mình lên núi, nên ta mang chút ngó sen nhà ngoại cho. Sang đây biếu em này. Vương Quế Hoa vừa nhìn thấy con gà dưới đất, hai mắt liền sáng rực lên. Em gái à, người ta có câu có qua có lại mới tọa lòng nhau. Ta đã tặng em ngó sen rồi, thế em có thể cho ta xin ít thịt không? Nội tạng cũng được nha, ta không kén cá chọn canh đâu, thêm thịt quá rồi. Kim Thiện Giao cầm lấy dụng cụ đặc biệt trên thớt, từ từ tiến lại gần Vương Quế Hoa. Cô định làm gì thế em gái ơi? Có gì mình từ từ bảo nhau, đừng có động vào đồ chơi chứ. Kim Thiện Giao nhét dụng cụ đặc biệt vào tay Vương Quế Hoa. Tẩu nấu cơm đi, làm món gà hầm nấm. Nấu xong sẽ chia cho tẩu một bát, chịu không? Vương Quế Hoa ngỡ ngàng nhìn Kim Thiện Giao. Tẩu không nghe rõ à? Nghe rõ rồi, được. Để ta làm, em cứ ra ngoài đi kẻo vướng chân. Tẩu bảo ai vướng chân cơ? Xem cái miệng ta này. Là ta vướng chân, em cứ ra ngoài đợi đi. Một lát là xong ngay thôi. Mùi gà hầm nấm thơm phức lan tỏa khắp gian bếp, bay ra tận ngoài sân, khiến con chó vàng cứ hít hà không thôi. Vương Quế Hoa mở vung cho thêm chút muối, đảo nhanh tay rồi múc ra bát. Sau đó rửa sạch sẽ nồi niêu bát đĩa. Làm xong hết mọi vặt xếch, bà ta sốt ruột đứng bên cạnh nồi. Em gái xem còn vặt xếch gì cần ta làm nữa không? Kim Thiện Giao cũng chẳng hẹp hỏi, lấy cái bát múc 2 muôi thịt đầy, đưa cho Vương Quế Hoa. Vương Quế Hoa mừng rỡ đón lấy, trong mắt bà ta rơm rớm nước mắt. Em gái thật tốt quá, đúng là đại ân đại đức mà. Sau này có vặt xếch gì em cứ gọi ta. Vặt xếch gì ta cũng làm được hết, không ngại bẩn, chẳng ngại mệt, chỉ cần cho ta miếng ăn là được. Tẩu về đi. Vương Quế Hoa bưng bát thịt vội vã chạy về nhà, cái miệng cười không khép lại được. Nhà bà ta đã nửa năm nay chưa được bữa nào no nê, bát thịt này ăn dè sẻn một chút cũng đủ cầm cự được cả ngày. Vương Quế Hoa ôm khư khư cái bát đi về, thỉnh thoảng lại hít hà cái mũi. Mùi thịt thơm lừng khiến bà ta cứ nuốt nước miếng ực. Nhà đại phòng và nhị phòng họ Mạnh chỉ cách nhau một bức tường. Vương Quế Hoa không dám gây tiếng động, lén lén lút lút đi vào sân. Bà đang ôm cái gì trong lòng đấy? Không có gì, em chỉ bị đau bụng thôi. Đại tàu nếu không có vắt xếch gì thì em vào phòng trước đây. Đứng lại đó, thím hai. Thịt này ở đâu ra hả? Vương Quế Hoa không muốn thừa nhận mình vì miếng ăn mà đi làm giúp vắt xếch. Vừa làm đầu bếp vừa làm cửu vạn cho Kim Thiện Giao. Là nhà ngoại em cho. Cái nhà ngoại nghèo rất mồng tơi của thím á, mà có thịt cho thím chắc. Thịt này là thím đi trông chỉa về đúng không? Không phải em trộm đâu. Đưa bát thịt đây cho tôi. Không phải trộm. Thế thì ở đâu ra? Chẳng lẽ là Kim Thiện Giao cho thím? Thím liệu mà suy nghĩ cho kỹ, con mụ Kim Thiện Giao đó là kẻ lừa đảo. Thím mà dám dây dưa với nó, đến lúc dụng đất về tay nhà họ Mạnh thì đừng hòng tôi chia cho thím một cục đất nào. Điêu tứ nương huých mạnh vào tay bà ta, bát thịt rơi xuống đất lăn lóc. Vương Quế Hoa nhìn đống thịt mà xót hết cả ruột. Đại tàu làm cái gì thế hả? Em phải nhẫn nhục mãi mới mang được bát thịt về, cũng chỉ muốn cho mấy đứa nhỏ được bữa cơm no. Tàu trả bát cho em. Không trả, thím không nói rõ ràng thì đừng hòng tôi đưa thịt cho thím. Hai người giằng co qua lại, bát thịt rơi xuống đất, thịt vương vãi khắp nơi. Vương Quế Hoa vừa giận vừa xót. Điêu tứ nương cũng thấy tiếc, nhưng hả dạ thì nhiều hơn. Tôi mà không được ăn thịt thì nhà thím hai cũng đừng hòng mà nếm thử. Trong khi đó ở bên kia, Kim Thiện Giao cùng hai nhóc thì đang ngồi trên giường sưởi, mỗi người cầm trên tay một cuốn sách. Mạnh Vân Giao ôm cuốn Bách Thảo Cương Mục bản phổ thông, Mạnh An Từ cầm cuốn Bách Thú Săn Mồi Đồ Giải. Bọn trẻ vốn chẳng biết chữ, chỉ biết là hình ảnh ra xem thôi. Còn Kim Thiện Giao thì cầm cuốn tuyển tập chửi đồng, nghiền ngẫm từng câu từng chữ. 2 lần đấu võ mồm trong làng, cô đều kết thúc bằng thất bại thảm hại. Không thể để tình trạng này tiếp diễn được, phải nâng cao lực chiến mới được. Thái thượng lão quân nói trong sách cái gì cũng có, thế nên cô đang học cách cãi lộn theo chỉ dẫn. Kẻ nào rảnh rỗi sinh nông nổi mà dám trộm gà của bà đây? Bà chủ cho người uống nước cũng sặc bay màu, đi đường thì vấp ngã ra đi. Đẻ con trai thì không có hậu môn, đẻ con gái thì không có tiền đồ. Kẻ nào to gan lớn mật dám trộm gà của ta, chủ cho người uống nước cũng hẹo. Bước ra đường là ngã bay màu, sinh con trai thì thiếu bộ phận, sinh con gái thì xúi quẩy. Dì nhỏ ơi, hôm nay dì không nên vả vào mặt đại bá mẫu,
mà phải tung một cước đá bay bà ta mới đúng. An Từ nói đúng đấy. Hôm nay động tác của dì còn hơi rườm rà. Sau này đánh nhau xong chúng ta phải ngồi lại rút kinh nghiệm. Chỗ nào cần cải thiện, chỗ nào cần phát huy, để tránh va xét cứ thua mãi như vậy. Dì ơi, con học được cách nhị bá mậu nấu ăn rồi. Lần sau không cần nhờ bà ấy nữa. Chúng ta còn tiết kiệm được một bát thịt. Đây không chỉ là chuyện một bát thịt đâu. Nhà đại phòng và nhị phòng luôn cấu kết để bắt nạt hai đứa. Chúng ta phải khiến bọn họ cắn xé lẫn nhau. Con xem, nhị phòng thì tham miếng ăn, đại phòng thì lại hám tiền tài. Dì chỉ cần bỏ ra một bát thịt là có thể khiến kẻ tham ăn làm vá xếch cho mình, khiến kẻ hám tiền sinh lòng nghi kỵ. Còn chúng ta chỉ vá xếch ngồi xem kịch hay, chẳng phải là rất nhàn nhã sao? Mạnh Vân Giao và Mạnh An Từ nhìn nhau. Hai đứa ở nhà đọc sách đi. Đợi gì có tiền sẽ cho hai đứa đi học ở tư thục. Đi học tốn nhiều tiền lắm dì ơi. Dì lấy đâu ra tiền mà cho bọn con đi học à? Không được đâu, dì ơi, bọn con không đi học đâu. Mạnh An Từ tuy nhỏ tuổi nhưng cực kỳ thông minh. Cậu bé rất muốn được đi học, nhưng biết nhà mình đang nghèo nên mới nói dối lòng. Dì ơi, bọn con không thích đọc sách đâu, không thèm tới tư thục đâu ạ. Trường học đáng sợ đến thế sao? Nhìn hai đứa trẻ sợ hãi kìa. Đến nhìn thẳng vào dì cũng chẳng dám nữa. Nhưng không học là không được đâu. Dì xuống đây là để báo ân, không thể để hai đứa làm trì hoãn con đường thăng tiên vì dì. Một ngày nọ, khi trời vừa hửng sáng, Kim Thiện Giao đã dẫn theo bọn trẻ cùng chó mèo lên núi Bạch Đầu, định săn một con lợn rừng thật lớn. Một phần mang đi bán, một phần đem biếu thầy đồ làm học phí. Ba xét săn bắt chẳng cần Kim Thiện Giao phải động tay. Chỉ cần một con mèo, một con chó là xong. Cô chỉ cần nói qua ý định của mình, chó mèo đã chạy biến đi trong nháy mắt. Dì ơi, chúng có bắt được lợn rừng thật không à? Tất nhiên rồi, hai đứa cứ yên tâm đi. Nếu đến con lợn rừng mà cũng không bắt được thì còn mặt mũi nào đòi thăng tiên cùng dì nữa. Thà đổi tên thành gấu đen cho rồi. Đại Hoàng và Tiểu Lệ hành động rất nhanh, chỉ trong nháy mắt đã lôi sành sạch một con lợn rừng lớn chạy xuống. Kim Thiện Giao hài lòng gật đầu. Kéo nó xuống núi thôi nào. Kim Thiện Giao vừa dẫn bọn trẻ về tới đầu làng đã gây ra một trận xôn xao không nhỏ. Dân làng ai nấy đều nhìn thấy con lợn rừng. Dì nhỏ nhà họ Mạnh ơi, cô lại lên núi nữa đấy à? Lần này còn săn được hẳn con lợn rừng cơ đấy. Con lợn to thế này ăn sao hết, để lâu là hỏng đấy. Cô có bán bớt cho tôi một ít không? Được chứ, tỷ tỷ chẳng để lại chút tiền tiết kiệm nào. Dì cần tiền để nuôi mấy đứa nhỏ. Dì nhỏ nhà họ Mạnh ơi, tôi cũng muốn mua thịt. Mẹ tôi tuổi cao sức yếu rồi, không thể trơ mắt nhìn bà ấy hẹo vì đói được. Tôi nữa, vợ tôi mấy hôm nay người không được khỏe. Tôi muốn mua cho cô ấy ít đồ tẩm bổ. Kim Thiện Giao bước vào sân giữa tiếng bàn tán xôn xao. Tôi chỉ giữ lại 2 cái chân trước, còn lại đều bán cho mọi người. Mọi người nghe xong thì mừng rỡ khôn xiết. Tốt quá, cuối cùng cũng được miếng thịt vào mồm rồi. Lý Chính, tôi không biết xẻ thịt lợn rừng. Ông là người có kinh nghiệm, liệu có thể giúp tôi một tay không? Con lợn rừng to thế này, một cô gái như cô đúng là khó mà xử lý được. Để tôi gọi thêm mấy người tới phụ một tay, giá cả cứ thấp hơn thị trường. Hai Văn thì sao? Tất cả tùy ông quyết định. Được, tốt lắm. Không thành vấn đề, có câu này của cô là được rồi. Lý Chính đôn đốc mọi người bắt tay vào vá xếp. Thì ra, từng bộ phận của lợn rừng lại có giá khác nhau. Ví dụ như thịt chân trước là ngon và đắt nhất, sau đó mới đến thịt chân sau. Thịt ba chỉ thì nhiều mỡ, ai cũng tranh nhau mua. Xương không có thịt thì giá rẻ nhất. Kim Thiện Giao thấy vô cùng mới lạ, tiện tay kéo luôn hai đứa nhỏ vào cùng học. Cô cũng chẳng biết chúng nên học cái gì, nên cứ nhồi nhét đủ thứ vào đầu bọn trẻ. Chẳng mấy chốc, con lợn rừng lớn đã được bán sạch sành xanh. Sau khi mọi người về hết, Kim Thiện Giao tặng cái đầu lợn cho Lý Chính. Lý Chính hớn hở ra về. Đến lúc Vương Quế Hoa bê chậu tất tả chạy sang thì chẳng còn lại cái gì nữa. Bà ta đứng được mặt ra đó. Tổ có biết hầm thịt không? Biết chứ, hầm thịt hay chặt thịt ta đều làm được tuốt. Giúp tôi nấu cơm đi, làm xong sẽ biếu tổ một bát. Vương Quế Hoa nghe vậy thì mừng như bắt được vàng. Bà ta bước vào bếp rồi bắt đầu thoăn thoắt làm vá xếch. Em gái ơi, em giữ lại nhiều thịt quá, trời nóng thế này ăn không hết là hỏng đấy. Vậy thì phải làm sao bây giờ? Thì dùng muối mà ướp chứ sao, để ở nơi thoáng gió phơi một thời gian. Hoặc lấy cành cây mà hun khói, làm thế thì để cả năm cũng chẳng hỏng được. Bà ta vừa nói vừa nuốt nước miếng ực. Kim Thiện Giao, cô cút ra đây cho tôi. Vương Quế Hoa nghe thấy tiếng của chồng mình. Bà ta hốt hoảng nhìn sang Kim Thiện Giao. Để ta ra xem thế nào. Bà ta vừa mới bước chân ra khỏi cửa bếp, đã thấy đại bá và chồng mình dẫn theo sai nha xông vào, đang hùng hổ lao tới. Kim Thiện Giao, con mụ lừa đảo kia, cô căn bản không phải là em gái của chú ba. Còn không mau cút ra đây. Mệnh Hồng Nghị định hét lên thì bị Vương Quế Hoa túm chặt lại. Bà lôi tôi làm cái gì? Thì Kim Thiện Giao hoàn toàn không phải dì nhỏ của Vân Giao và An Từ. Đó là kẻ buôn người đấy, bà đừng có xía vào. Vương Quế Hoa vẫn còn muốn dựa vào vá xếch nấu cơm cho Kim Thiện Giao để qua cơn hoạn nạn, nên không thể để chồng mình phá hỏng chuyện tốt được. Cái bà vợ ngu ngốc này không biết nhìn xa trông rộng gì cả. Đợi đòi được ruộng đất về thì mới có phần của chúng ta chứ. Đi ra chỗ khác,
đừng có phá hỏng vắt sét của tôi. Gã hất tay Vương Quế Hoa ra rồi bước thẳng vào bếp. Trong bếp, Mạnh Hồng Đức và Kim Thiện Giao đang dương cung bạt kiếm. Hai đứa nhỏ sợ đến mức mặt cắt không còn giọt nước đỏ, chúng sợ hãi nép sát vào người Kim Thiện Giao. Đây chính là dì nhỏ của chúng cháu, là dì thật mà. Dì không phải kẻ lừa đảo, quan tri huyện còn đang đợi chúng ta ở nha môn đấy. Mau đưa người đàn bà này đi. Kim Thiện Giao, mời cô đi cùng chúng tôi một chuyến. Các người đừng bắt dì nhỏ của cháu. Dì nhỏ của cháu không phải kẻ lừa đảo, cô ấy đúng là dì của cháu mà. Mẹ cháu đã tự miệng nói thế. Nha đầu này sao cứ bám lấy thế? Hai đứa nhỏ đưa tay lôi kéo Kim Thiện Giao nhưng không tài nào lay chuyển nổi. Trông mắt tên sai nha lóe lên vẻ kinh ngạc, sức lực của cô gái này sao lại lớn đến vậy? Kim Thiện Giao hất nhẹ cánh tay, khiến tên sai nha phải lùi lại nửa bước. Cô định dẫn theo hai đứa nhỏ cùng đi, nhưng lại bị tên sai nha quát dừng lại. Luật pháp triều đình quy định, trẻ con tâm trí chưa trưởng thành không được phép bước vào công đường, tránh để lời nói con trẻ làm ảnh hưởng đến và xét xử. Đừng khóc, dì đi một lát rồi về ngay thôi. Nói rồi, cô quay sang nhìn Vương Quế Hoa, tẩu trong nhà cho cẩn thận. Nếu tôi về mà thấy mất một viên gạch cái ngói nào, thì tôi sẽ hỏi tội tẩu đấy. Lời này vừa thốt ra, Mạnh Hồng Đức và Mạnh Hồng Nghị đồng loạt nhìn về phía Vương Quế Hoa, khiến bà ta sợ tới mức run bần bật. Tôi trong nhà á, trông kiểu gì bây giờ? Tôi không trông nổi đâu. Trước khi đi, Kim Thiện Giao truyền tin cho Đại Hoàng và Tiểu Lệ, dặn chúng phải bảo vệ hai đứa nhỏ cho tốt, tuyệt đối không được để chúng bay màu. Thím hai, nhân lúc này mau đi tìm bà mối mà bán cái đứa này đi. Các người mà dám bán chị tôi nhất định sẽ xử lý các người. Cái đồ ngu xuẩn đến họ tên còn chẳng phân biệt được. Nếu còn để tao thấy mày nhìn tao bằng cái ánh mắt đó, thì đừng trách tao độc ác bán luôn cả mày đi đấy. Mạnh Hồng Đức quay sang nhìn Vương Quế Hoa. Bà còn không mau đi đi, hay là muốn ở lại đây làm chó trong nhà thật đấy? Vương Quế Hoa rơi vào cảnh tiến thoái lưỡng nan. Đi thì Kim Thiện Giao sẽ không tha cho bà ta, mà không đi thì đại bá cũng chẳng để yên. Đại ca, Vân Giao dù sao cũng là con của chú ba, bán đi thì không ổn lắm đâu. Hừ, giờ lại bày đặt làm người tốt à? Lúc chú ba mất, thím tranh đồ còn hăng hái hơn bất cứ ai. Tao không rảnh ngồi đây đôi co với thím. Chú hai, đi vào thành với anh. Chú đi tìm bà mối đi, còn tao sẽ đi tiễn mụ lừa đảo này đi. Lòng Mạnh An từ bùng lên cơn giận dữ. Bọn họ không chỉ muốn bán chị gái, mà còn muốn loại bỏ cả dì nhỏ nữa. Nghĩ lại tất cả những chuyện đã qua, trong lòng cậu bé nảy ra một ý định cực kỳ táo bạo. Cậu bé đi đến bên cạnh Vương Quế Hoa, ngước gương mặt đáng thương lên nói, nhị bà mẫu, con sẽ đi hái nấm cho người. Ngươi có thể đừng bán chị gái con đi được không?